Grimm's Fairy Tales. The Grave-mound. Truyện cổ Grimm. Ngôi mộ. A rich farmer was one day standing in his yard inspecting his fields and gardens. The corn was growing up vigorously and the fruit trees were heavily laden with fruit. The grain of the year before still lay in such immense heaps on the floors that the rafters could hardly bear it. Then he went into the stable, where were well-fed oxen, fat cows, and horses bright as looking glass. At length he went back into his sitting room, and cast a glance at the iron chest in which his money lay. Whilst he was thus standing surveying his riches, all at once there was a loud knock close by him. The knock was not at the door of his room, but at the door of his heart. It opened, and he heard a voice which said to him, "Hast thou done good to thy family with it? Hast thou considered the necessities of the poor? Hast thou shared thy bread with the hungry? Hast thou been contented with what thou hast? Or didst thou always desire to have more?" Một hôm, người nông dân giàu có kia đứng giữa sân nhìn cảnh ruộng vườn của mình. Ngoài đồng lúa trĩu bông, trong vườn cây trĩu quả. Vào trong nhà, bác ta thấy lúa đầy vựa, nhiều đến nỗi rầm gỗ lún cong xuống. Trong chuồng dưới nhà nhốt toàn bò, ngựa, con nào con nấy béo mỡ màng, khỏe mạnh. Trở về buồng mình, bác say sưa ngắm những của cải đồ đạc cùng tủ sắt đựng tiền vàng. Bỗng bác nghe có tiếng gõ cửa mà là tiếng gõ ở chính tim mình. Rồi lại nghe thấy có tiếng ai nói với mình. Ngươi đã bao giờ làm điều thiện chưa? Ngươi có trông thấy còn biết bao nhiêu người nghèo đói không? Ngươi có cho những kẻ đói nghèo bánh mì không đấy? Nhiều ngần này đã đủ chưa hay ngươi lúc nào cũng còn muốn có nhiều hơn nữa? The heart was not slow in answering. I have been hard and pitiless, and have never shown any kindness to my own family. If a beggar came, I turned away my eyes from him. I have not troubled myself about God, but have thought only of increasing my wealth. If everything which the sky covers had been mine own, I should still not have had enough. Không ngần ngừ, tim hắn đáp. Ta vốn nhẫn tâm và tàn bạo. Ta chưa bao giờ lấy của cải ra để làm điều thiện. Thấy người ăn xin tới ta ngoảnh mặt làm ngơ. Có trời chứng giám, ta lúc nào cũng muốn của cải của ta sinh sôi nảy nở. Dù tất cả những gì dưới bầu trời này thuộc về ta, ta vẫn thấy mình chưa có đủ. When he was aware of this answer he was greatly alarmed. His knees began to tremble, and he was forced to sit down. Then there was another knock. But the knock was at the door of his room. It was his neighbor, a poor man who had a number of children whom he could no longer satisfy with food. I know, thought the poor man, that my neighbor is rich. But he is as hard as he is rich. I don't believe he will help me. But my children are crying for bread. So I will venture it. Nghe câu trả lời ấy xong, chính hắn lại thấy sợ. Đầu gối run rẩy đến nỗi hắn phải ngồi thụp xuống. Lại có tiếng gõ cửa. Nhưng là tiếng gõ cửa của người hàng xóm nghèo đông con. Bác ta nghĩ bụng. Hàng xóm mình giàu nhưng keo kiệt. Chắc chẳng ưng giúp mình lúc này. Nhưng bọn trẻ đang la đói. Mình cứ liều thử sang hỏi xem sao. He said to the rich man, "You do not readily give away anything that is yours. But I stand here like one who feels the water rising above his head. My children are starving. Lend me 4 measures of corn." Bác ta nói, tôi cũng biết ông không thích cho vay. Nhưng trong lúc này tôi là kẻ chết đuối với được cọc. Mong ông cho tôi vay 4 đấu lúa mì. Lũ trẻ nhà tôi đói là cả rồi. The rich man looked at him long.
And then the first sunbeam of mercy began to melt away a drop of the ice of greediness. I will not lend thee 4 measures, he answered, but I will make thee a present of 8. But thou must fulfill one condition. Người giàu nhìn bác ta chừng chừng một lúc lâu. Một tia sáng mặt trời đã làm trái tim băng giá của hắn nhỏ một giọt của lòng thương hại. Hắn nói: Vay thì tôi không cho vay. Nhưng tôi cho bác 8 đấu với một điều kiện. What am I to do? Said the poor man. When I am dead, thou shalt watch for 3 nights by my grave. The peasant was disturbed in his mind at this request. But in the need in which he was, he would have consented to anything. He accepted, therefore, and carried the corn home with him. Người nghèo hỏi ngay: Thưa, điều kiện gì ạ? Sau khi tôi chết, bác phải ngồi canh mộ tôi 3 đêm. Nghe đòi hỏi ấy, người nghèo thấy rùng cả mình. Nhưng trong lúc khốn đốn này, điều kiện gì bác cũng phải nhận. Bác đồng ý và mang lúa mì về nhà. It seemed as if the rich man had foreseen what was about to happen. For when 3 days were gone by, he suddenly dropped down dead. No one knew exactly how it came to pass. But no one grieved for him. When he was buried, the poor man remembered his promise. He would willingly have been released from it. But he thought, after all, he acted kindly by me. I have fed my hungry children with his corn. And even if that were not the case, where I have once given my promise I must keep it. Người nhà giàu hình như có linh cảm trước việc sắp xảy ra. Đúng 3 ngày sau, bỗng hắn lăn đùng ra chết. Chẳng ai biết là hắn chết vì sao. Nhưng có điều là chẳng thấy ai mủi lòng thương hắn. Khi chôn cất hắn, người nghèo kia mới chợt nhớ tới lời hứa. Bác cũng muốn lờ đi. Nhưng rồi lại nghĩ, người ấy đã tỏ lòng rộng rãi với mình. Đưa lúa để mình nuôi con qua cơn đói kém. Nhưng nếu không có việc ấy đi nữa, đã hứa thì phải giữ lời hứa. At nightfall he went into the churchyard, and seated himself on the grave-mound. Everything was quiet. Only the moon appeared above the grave. And frequently an owl flew past and uttered her melancholy cry. When the sun rose, the poor man betook himself in safety to his home. And in the same manner the second night passed quietly by. Đêm đến, bác ra nghĩa địa của nhà thờ. Ngồi bên mộ người mới mất. Ánh trăng chiếu chênh chếch qua các nấm mộ. Thỉnh thoảng cú lại bay qua để vọng lại tiếng kêu nghe hãi sợ. Đến lúc trời tảng sáng, bác nghèo kia đi về nhà. Đêm thứ 3 cũng trôi qua vô sự như vậy. On the evening of the 3rd day he felt a strange uneasiness. It seemed to him that something was about to happen. When he went out he saw, by the churchyard wall, a man whom he had never seen before. He was no longer young, had scars on his face, and his eyes looked sharply and eagerly around. He was entirely covered with an old cloak, and nothing was visible but his great riding boots. Đến đêm thứ 3 thì người nghèo kia linh cảm thấy hình như sẽ có chuyện. Vừa mới tới gần nhà thờ thì bác gặp ngay một người đứng sừng sững ở chân tường nhà thờ. Mặt đầy vết sẹo, mắt sáng quắc đang ngó nghiêng tìm gì đó. Mình khoác chiếc áo măng tô cũ kỹ và để lộ thấy đôi ủng kỵ binh đeo bên người. What are you looking for here? The peasant asked. Are you not afraid of the lonely churchyard? Bác nông dân cất tiếng hỏi. Ông tìm gì ở nơi đây? Ở nghĩa địa thanh vắng mà ông không thấy sợ sao? I am looking for nothing, he answered. And I am afraid of nothing. I am like the youngster who went forth to learn how to shiver, and had his labor for his pains, but got the king's daughter to wife and great wealth with her. Only I have remained poor.
I am nothing but a paid-off soldier. And I mean to pass the night here. Because I have no other shelter. Người kia đáp. Ta chẳng tìm gì mà cũng chẳng sợ gì. Ta như một chàng trai. Thích đi chu du khắp thiên hạ để xem thế nào gọi là sợ hãi. Nhưng ta chẳng thấy gì cả. Ta như kẻ giàu nhất trong thiên hạ mà vẫn chẳng có gì. Nghèo vẫn hoàn nghèo. Ta chỉ là một tên lính bị thải hôi. Vì không còn chốn nương thân nào khác nên đêm nay ngủ ở đây. If you are without fear, said the peasant, stay with me, and help me to watch that grave there. Bác nông dân nói. Nếu bác không biết sợ là gì thì ở đây canh mộ này cùng với tôi. To keep watch is a soldier's business, he replied. Whatever we fall in with here, whether it be good or bad, we will share it between us. The peasant agreed to this, and they seated themselves on the grave together. Người kia đáp. Canh gác vốn là việc của lính. Có chuyện lành hay dữ thì cả hai chúng ta cùng chung nhau hưởng. Chịu chứ lo gì. Hai người nắm tay nhau thề và cùng ngồi xuống bên nhau. All was quiet until midnight, when suddenly a shrill whistling was heard in the air, and the two watchers perceived the evil one standing bodily before them. Be off, you ragamuffins, cried he to them. The man who lies in that grave belongs to me. I want to take him. And if you don't go away I will wring your necks. Cho đến nửa đêm, cảnh vật vẫn yên lặng như tờ. Bỗng có tiếng gió rít. Hai người ngừng lên nhìn thì đã thấy con quỷ đang đứng sừng sững trước mặt. Nó hét. Bước ngay. Quân lừa đảo. Kẻ nằm trong mồ này là của ta. Ta đến để đem nó đi. Cút mau. Không ta vặn cổ cả hai bây giờ. Sir with the red feather, said the soldier, you are not my captain. I have no need to obey you. And I have not yet learned how to fear. Go away. We shall stay sitting here. Người lính cất tiếng. Này ông lông đỏ, ông không có phải là đại úy chỉ huy tôi mà tôi phải tuân lệnh. Tôi không biết sợ là gì. Ông hãy đi đường ông. Để mặc chúng tôi ở đây. The devil thought to himself. Money is the best thing with which to get hold of these two vagabonds. So he began to play a softer tune, and asked quite kindly, if they would not accept a bag of money, and go home with it. Quỷ nghĩ bụng. Chỉ có vàng mới tống khứ nổi hai tên khốn kiếp này. Rồi nó đổi giọng, thân mật hỏi hai người nếu được túi vàng thì có chịu về nhà không? That is worth listening to, answered the soldier. But one bag of gold won't serve us. If you will give as much as will go into one of my boots, we will quit the field for you and go away. Người lính đáp. Có thế chứ, nhưng một túi vàng thì không bỏ. Nếu ông chịu cho chúng tôi số vàng vừa đầy một chiếc giày ủng của tôi thì cả hai chúng tôi sẵn lòng rời khỏi nơi đây. I have not so much as that about me, said the devil, but I will fetch it. In the neighboring town lives a money changer who is a good friend of mine, and will readily advance it to me. Quỷ nói. Nhiều như vậy ta không có ở đây. Nhưng để ta đi lấy. Ở trong thành phố gần đây ta có một người bạn thân giàu có. Người đó sẵn sàng ứng trước cho ta. When the devil had vanished, the soldier took his left boot off, and said, We will soon pull the charcoal burner's nose for him. Just give me your knife, comrade. Quỷ vừa đi khuất bóng. Người lính tháo ủng trái và nói. Ta phải cho tên quỷ đen này một vố.
Phải không anh bạn? Cho tôi mượn con dao nào. He cut the sole off the boot and put it in the high grass near the grave on the edge of a hole that was half overgrown. That will do, said he. Now the chimney sweep may come. Người lính cắt đế giày, dựng giày vào trong một cái hố cỏ lau mọc cao, rồi nói. Thế là mọi việc đâu đã đâu vào đấy. Giờ lão quỷ đen như người thông ống khói có thể trở lại được. They both sat down and waited. And it was not long before the devil returned with a small bag of gold in his hand. Just pour it in, said the soldier, raising up the boot a little. But that won't be enough. Cả hai ngồi xuống đợi. Chẳng mấy chốc quỷ đã tới. Tay xách một bao tải nhỏ đầy vàng. Người lính nói. Thì cứ để vào coi. Người lính khẽ nhấc ủng lên và nói. Trông chừng không đủ rồi. The black one shook out all that was in the bag. The gold fell through. And the boot remained empty. Stupid devil, cried the soldier. It won't do. Didn't I say so at once? Go back again. And bring more. Quỷ đen đổ vàng vào ủng. Vàng lọt đáy ủng ra hố. Ủng vẫn rỗng không? Người lính la lớn. Đồ quỷ ngu xuẩn. Ta đã nói rồi mà. Thế sao đủ? Quay đi lấy nữa đi. The devil shook his head. Went. And in an hour's time came with a much larger bag under his arm. Quỷ lắc đầu rồi đi. 1 giờ sau nó quay trở lại. Tay cắp một bao vàng to hơn trước. Now pour it in, cried the soldier. But I doubt the boot won't be full. Người lính nói. Cứ đổ vào. Chắc gì đã đầy ủng. The gold clinked as it fell. But the boot remained empty. The devil looked in himself with his burning eyes. And convinced himself of the truth. You have shamefully big calves to your legs, cried he. And made a wry face. Vàng rơi loảng xoảng mà vẫn không đầy ủng. Quỷ trố mắt nhòm vào và nói. Gân bắp cũng như ủng của chúng mày to kỳ lạ thật. Did you think, replied the soldier, that I had a cloven foot like you? Since when have you been so stingy? See that you get more gold together. Or our bargain will come to nothing. Người lính đáp. Tưởng tao cũng có chân ngựa như mày sao? Mày học đâu ra thói keo bẩn ấy? Đi lấy vàng nữa về đây. Nếu không thì thôi nhé. The wicked one went off again. This time he stayed away longer. And when at length he appeared he was panting under the weight of a sack which lay on his shoulders. He emptied it into the boot, which was just as far from being filled as before. He became furious, and was just going to tear the boot out of the soldier's hands. But at that moment the first ray of the rising sun broke forth from the sky. And the evil spirit fled away with loud shrieks. The poor soul was saved. Quỷ lại phải lộn đi lần nữa. Chuyến này đi lâu hơn. Nó về với một bao tải vác nặng cổ. Nó đổ vàng vào ủng. Nhưng ủng vẫn không đầy. Nó nổi cơn tức giận. Định giật lấy ủng từ tay người lính. Nhưng đúng trong khoảnh khắc ấy, tia nắng đầu tiên chiếu rọi vào mặt quỷ. Nó thét lên một tiếng rồi biến mất. Thế là linh hồn đáng thương kia được cứu thoát. The peasant wished to divide the gold. But the soldier said, Give what falls to my lot to the poor. I will come with thee to thy cottage. And together we will live in rest and peace on what remains. As long as God is pleased to permit. Bác nông dân định chia vàng. Người lính nói. Phần của tôi bác hãy phân phát cho người nghèo khó.
tôi sẽ đến ở với bác trong túp lều tranh. Với số vàng còn lại chúng ta có thể sống với nhau trong yên bình tới trọn đời.